Hello, chào các bạn, mình là Alan đây. Và đây là một ngày sau khi cưới của mình. Ok, vào thôi nào. Từ khi Mỹ yêu cầu tự cách ly thì tụi mình dậy trễ hơn. Alex thì được làm việc ở nhà, còn mình thì không có lớp cho tới 1 giờ chiều. Và đây là chồng mình đang ngủ nướng nè. Thực sự mà nói, nếu mà mình ở Việt Nam thì ba mình chắc chắn sẽ cầm cây chổi trà lên và hỏi hai đứa là tại sao giờ này chưa dậy và không để tụi mình ngủ như vậy đâu. Quỳ xuống. Cha, quỳ xuống. Ok, nếu mà các bạn chưa biết thì ở bên Mỹ rất là khó kiếm đồ ăn sáng, không như ở Việt Nam chỉ cần mở cửa ra là cái gì cũng có. Bây giờ mình sẽ đảo qua cho các bạn coi tủ lạnh nhà mình một vòng. Ok, bánh giò nha mọi người ơi. Ở bển thì chỉ cần bước ra đường là có, còn đây ha, chạy mòn háng luôn 30 phút mới có được đó nha mọi người. Để bây giờ mình đi lấy cái tô để bỏ cái bánh giò này vào. Và sau đó là mình sẽ hâm lại trong microwave để nó nóng nóng ăn cho nó ngon ngon. Thì khi người ta gói cái bánh giò bên này nó cũng rất là khác ở bên Việt Nam, là người ta có thêm một cái màng bọc thực phẩm bên ngoài cái lá chuối nữa, nên là khi gỡ ra thì nó sẽ làm cái gỡ ra dễ hơn. Sau khi mà lột cái bánh giò xong thì mình bắt đầu cho vào microwave trong vòng 1 phút là nó vừa ăn. Trong khi chờ bánh giò ở trong microwave đó thì mình sẽ ra ngoài vườn và cho các bạn coi những gì mình trồng nha. Bên phải đây là cây bạc hà. Cây bạc hà thì mình trồng để trộn gỏi, nói chung trộn gỏi ăn rất là ngon. Ở giữa đây cái mà mình zoom vào đó là cây cầm tây. Còn ở bên tay trái, cái lá mà nó nhỏ nhỏ là cây húng tây. Thì cái cây húng tây này nấu bò bít tết ăn rất là ngon. Còn ở bên tay trái đây nữa, các bạn thấy cái lá mà nó xum xuê ra mà nó chĩa xuống dưới đó là cây hẹ. Còn cái cây mà nó chĩa lên trên là cây gừng nha, ở dưới có củ gừng. Bởi vì mình làm biếng nên mình chỉ cho các bạn coi thôi chứ mình không có tưới đâu, để cho chồng mình tưới. Sau khi mà đú đỡn một hồi ở ngoài vườn thì mình đã bắt đầu vào và mở cái nắp ra và lấy bánh giò để mà ăn. Nhân tiện đây là con chó mà hai đứa mình vừa mới nhận nuôi trước khi cưới và tên của nó là Peanut. Cái bánh giò này mình đặt mua qua mạng của một người mà mình chưa mua bao giờ nên mình không biết là nó có ngon hay không. Nhưng mà khi mà mình sắn ra thì mình thấy là nó cũng rất là ổn, nó rất là mềm luôn đó. Thì bây giờ thử ăn thử coi nha, nhưng mà mình lắc lắc cho các bạn coi nè, coi nó có dẻo không đó, lắc lắc nè. Sau khi mà được mình thì tẩm thì mình nhận ra là nó cũng rất là ngon, nó rất là vừa và không cần chấm thêm cái gì hết. Thì bây giờ mình tắt máy mình ăn cái đây nha. Ok, bây giờ thì mình đã ăn xong rồi. Sau khi ăn xong thì mình phải uống thuốc đau bao tử, và trong những cái ô này nè, nó là 7 ô tương ứng với 7 ngày dành cho những đứa não cá vàng như mình. Sau đây là cách mình thay đồ đi học trong vòng 3 giây. Hello. Bởi vì cái khoảng cách từ nhà tới trường của mình cũng khá là xa nên lúc nào mình cũng phải đi trước 1 tiếng để tới trường và không bị trễ học. Đây là cái xe mà mình đã lái được trong vòng 3 năm. Thì hồi đó mình mua, mình trả giá từ 4.500 đô xuống còn 3.200 đô. Mặc dù nó là được sản xuất vào năm 2002, nhưng mà người chủ cũ của nó đã giữ chiếc xe rất là tốt nên mình vẫn chạy được rất là êm và không có vấn đề gì cả. Thành phố của mình đang ở là thành phố Houston, cũng là một trong những thành phố được gọi là đông dân nhất ở Mỹ. Thì cái thời tiết các bạn thấy như vậy thôi, các bạn thấy là trời trong xanh như vậy thôi, nhưng mà thực ra đây đang là mùa đông nên thời tiết nó cũng rất là lạnh. Ở đây thì mình thấy một cái xe police là xe cảnh sát ở bên tay phải của mình. Thì mình không biết có bạn nào có cảm giác như mình hay không, nhưng mà mỗi khi mình thấy xe police thì lúc nào gọi là mình cũng quýu. Mình cũng tim đập bồn chồn và rất là khó để mà lái xe tập trung được. Mặc dù trong vòng 3 năm hơn mình lái xe thì mình chỉ có vi phạm một lỗi giao thông, đó chính là vượt quá tốc độ cho phép trong vòng 20 cây số trên giờ. Thực ra mà nói thì cái lỗi lái xe quá tốc độ này là một cái lỗi rất là phổ biến trong giao thông bên Mỹ, và ai cũng đều đã từng có một lần vi phạm cái lỗi này trong suốt cái khoảng thời gian mà người ta lái xe.
Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu rẽ trái để đi lên cao tốc. Thì cao tốc ở đây nó cũng giống như là đường thu phí ở bên Việt Nam, nhưng mà nó có một cái chỗ khác là các bạn chỉ cần dán một cái sticker lên trên cái windshield thôi, và cứ tới tháng bạn đi lên cao tốc bao nhiêu lần thì người ta sẽ gửi cái hóa đơn về nhà cho bạn và bạn có thể thanh toán online, chứ không như ở Việt Nam các bạn phải là dừng lại ở cái trạm thu phí và đưa tiền mặt cho người ta. Sau khi lái xe được 40 phút thì mình đã gần tới trường rồi, và ở đây mình chỉ cần đi qua cái đường ray xe lửa này là mình sẽ tới trường. Thành phố này là một thành phố nhỏ và không có được đông dân cho lắm, nên mà mỗi lần mình lái xe qua cái con đường này nè, gọi là con đường trung tâm của thành phố đó, thì mình thấy nó nhìn cổ cổ, nhìn nó đẹp đẹp làm sao á, như là trong các bộ phim mà hồi đó về miền Viễn Tây mình đã coi đó. Thực ra thì nó không giống miền Viễn Tây, nhưng mà nó cái kiểu mà nhà trệt, nhà không có lầu và nhìn kiểu rất là Tây. Thì nhìn ở phía bên phải đây là trường của mình, và bây giờ mình sẽ lái xe vào chỗ đậu xe để làm một cái checklist là những biểu hiện của bệnh Covid-19. Sau khi mình đánh dấu vào những ô là không có cái triệu chứng thì nó sẽ cho mình một cái bảng màu xanh như thế này, nghĩa là mình đã clear. Việc tiếp theo là mình phải đeo khẩu trang để mà lái qua một cái building ở trong trường. Thì ở đây sẽ có nhiều người là y tá và bác sĩ sẽ kiểm tra cái thân nhiệt của mình. Thì nói chung là cái tòa nhà này thì nó cũng gần cái chỗ mà mình mới đậu xe đó, nên là nó chỉ tốn khoảng mình 1-2 phút để mà lái qua thôi. Bây giờ thì mình đã đến cái chỗ kiểm tra thân nhiệt rồi, và nếu mà mình không có triệu chứng thì người ta sẽ cho mình một cái vòng tay màu xanh để đeo, và cái vòng tay màu xanh này sẽ giúp mình vào được trường nha. Mặc dù đây không phải là một thành phố lớn, nhưng mà cái khu trường của mình nó rất là rộng, và bây giờ mình phải lái xe qua cái chỗ mà mình học làm bếp. Thì đây là một cái nhà bếp mới được xây và nó cũng rất là sạch sẽ khang trang. Thì bây giờ mình vào lớp nha. Sau đây thì mình sẽ cho các bạn coi cái nhà bếp nơi mà mình học làm bếp nha. Thì đây là một cái nhà bếp mới của trường mình. Cái nhà bếp cũ hiện tại đã bị đóng cửa bởi vì là mọi người phải giãn cách trong vòng 2 mét, và cái nhà bếp cũ thì nó hơi chật chội. Cái bánh này có tên gọi là bánh cát, thì nó là một trong 4 loại bánh mà mình phải làm hôm nay. Ở đây là cái mẻ bánh chocolate chip cookie dough mà mình đang chờ để được nướng và mình đang làm nóng lò. Thì cái lý do cái bánh này được gọi là bánh cát là bởi vì nó rất là dễ vỡ ra luôn đó. Thì các bạn coi, mình chỉ cần bóp một cái là nó rời ra hết. Và đây là cái loại bánh hạt hồ đào mình mới lấy trong tủ lạnh ra và đang chờ được nướng. Đây là cái thành phẩm mà sau khi mình nướng xong cái bánh chocolate chip đó. Sau khi nướng cái bánh chocolate chip cookie này thì đây là thành quả của mình nha. Đây là cái bánh hạt hồ đào của mình. Khi mà được nướng xong thì các bạn thấy màu sắc nó không thay đổi nhiều, nhưng mà ăn nó rất là bùi và nó rất là ngon luôn. Wow. Ok, mình đang quay lén nè nhưng mà có đeo khẩu trang nha. Thì đây là đầu bếp trưởng của mình cũng như thầy giáo của mình, và năm nay thầy đã được 65 tuổi và vẫn rất là yêu nghề nha. Ở đây thì thầy đang chỉ cho một bạn học sinh cách mà để làm tạo hình á, tạo hình cái bánh nó như thế nào và dùng tay hết. Nói chung ở đây là tất cả mọi thứ đều làm bằng tay hết. Bởi vì hôm nay các loại bánh mình làm khá là dễ nên mình đã được bếp trưởng cho về sớm và mình được mang theo tất cả những loại bánh mà mình đã được làm. Wow, nhìn ngon không nè. Ok các bạn, thì bây giờ mình cũng đã học xong rồi, và từ đây về tới nhà mình là khoảng 1 tiếng lái xe. Kẹt xe hay không kẹt xe cũng vậy, tại vì mình đi cái con đường này cũng rất là nhiều lần rồi. Thì ok, bây giờ mình sẽ lái xe về nhà thôi. Thì bây giờ nhân lúc lái xe mình sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện mình và Alex đã gặp nhau như thế nào. Cảnh báo spoiler thì đây là một câu chuyện rất là sến, nên nếu các bạn không muốn bị sâu răng thì nên skip qua khúc này nha. Tính tới lúc lần đầu tiên mình và Alex gặp nhau thì mình vừa chia tay người yêu cũ được khoảng 1 năm, và mình đang rất là tận hưởng cuộc sống độc thân. Cho nên mình không nghĩ là mình sẽ quen ai và có một mối quan hệ serious hoặc là lâu dài với người ta cả. Trong khoảng thời gian 1 năm đó, nó làm mình trưởng thành hơn rất là nhiều. Mình biết quan tâm và chăm sóc bản thân mình nhiều hơn. Trước cái khoảng thời gian này thì suy nghĩ của mình rất là non. Mình lúc nào cũng nghĩ là phải cần một ai đó bên cạnh. Đó cũng là một trong những lý do mà mình hối thúc bản thân mình phải bước vào những cái mối quan hệ mà mình nghĩ là nó sẽ không kéo dài lâu được. Và điều này nó làm ảnh hưởng tới mặt tâm lý và cảm xúc của mình rất là nhiều. Sau khi mà mình chia tay với mối quan hệ cũ thì mình đã tải rất là nhiều app hẹn hò trên điện thoại của mình. Nếu mình nhớ không lầm thì mình tải hơn 10 cái app, và trong đó mình chắc là có những cái app mà các bạn chưa bao giờ nghe tên luôn.
Mặc dù trong điện thoại của mình có hơn 10 app, nhưng mà sự thật phũ phàng là số người mình gặp trong 10 cái app đó chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tại vì như các bạn đã biết thì app dating dành cho giới LGBT cộng đồng của mình thì đa phần người ta lên trên đó chỉ để làm tình một đêm thôi. Cho nên để mà kiếm được một cái mối quan hệ lâu dài trên dating app là rất là khó. Không phải là chỉ riêng cho LGBT mà giới nào cũng vậy. Một trong những lý do mà mình tải rất là nhiều dating app là bởi vì mình muốn khuây khỏa cái cuộc tình trước của mình, cũng như là mình muốn có một ai đó bên cạnh để cho mình cảm giác được quan tâm, như là một tin nhắn chào buổi sáng mỗi ngày, hoặc là đến đêm thì là chúc ngủ ngon. Bẵng đi một khoảng thời gian, sau chừng 10 tháng mà mình xài tất cả các app đó thì mình bắt đầu xóa tất cả các app đi và chỉ chừa lại 2-3 app thôi. Và một trong những app đó là Tinder và Grindr. Sau khi mà tụi mình quen nhau thì Alex mới nói với mình là người đầu tiên Alex nhắn tin trên Grindr cho mình. Mình còn nhớ lúc đó là trong cái profile của Alex không để một cái hình ảnh đại diện hoặc là một cái thông tin liên lạc nào cả. Nhưng mà khi mà trao đổi tin nhắn với nhau thì là cho mình biết Alex là một người rất là nice. Sau đó thì Alex có mời mình đi ăn bữa tối tại một nhà hàng Thái. Và mình thì lúc đó là bởi vì là mình lịch sự nên mình đã nhận lời. Sau đó thì mình mới kể cho một người chị của mình nghe. Và mình nói với chị mình là mình thực sự không muốn đi, nhưng mà bởi vì mình không muốn thất hứa nên cuối cùng mình đã đi. Khi mà hẹn hò với một ai đó trên mạng, cái điều tối kỵ nhất là bạn không nắm rõ một thông tin nào của người đó cũng như là gương mặt của người đó, thì nó sẽ xảy ra nhiều chuyện rất là nguy hiểm. Ở bên Mỹ này thì đã có rất là nhiều case của những người Việt Nam đã dating hẹn hò trên mạng và sau đó là mất tích, và cuối cùng thì người ta tìm thấy xác trong rừng, nên là những chuyện này không thể đùa được. Và một trong những kinh nghiệm của mình khi mà hẹn hò với một ai đó dù biết mặt hay không biết mặt là đầu tiên bạn phải nói cho người thân của bạn biết. Bạn phải chia sẻ cái vị trí của bạn trên phone nếu mà bạn có smartphone. Và việc thứ hai, nếu mà bạn đã quyết định dating thì đừng nên có buổi hẹn đầu tiên ở những chỗ vắng người. Tại vì khi mà ra chỗ vắng là có chuyện gì thì mình cũng rất là khó để trở tay được. Và nếu mà có ai muốn giúp mình thì cũng rất là khó để người ta giúp mình. Một trong những cái kỷ niệm đầu tiên khi mà nói về cái lần hẹn hò đầu tiên của mình là mình đã đến trễ 15 phút bởi vì là mình lạc đường. Đúng rồi, mình có smartphone mà mình vẫn lạc đường. Khi mà mình bước vào nhà hàng thì cô phục vụ bàn mới hỏi mình là đi mấy người. Mình mới đảo mắt nhìn qua một lần ở nhà hàng thì không thấy ai có vẻ tên là Alex cả. Nhưng mà tới cuối căn phòng thì có một người vẫy tay chào mình. Mình thật sự là mình rất là ngạc nhiên bởi vì là mình không tin rằng đó là Alex, bởi vì đây là một người nhìn rất là đàng hoàng, nhìn rất là đẹp trai và chững chạc, đúng y chang gu của mình. Mình nhớ lúc đó thì mình đã order rất là nhiều đồ ăn, nhưng mà không biết tại sao hai đứa thì nói chuyện hợp nhau đến như vậy. Và tụi mình không đụng tới đồ ăn trên bàn và cứ tiếp tục nói chuyện với nhau để đồ ăn trên bàn nguội hết và tụi mình đã mang về nhà. Nếu các bạn còn nhớ thì đầu năm 2018 có rất là nhiều câu thả thính trên Facebook bằng tiếng Anh. Và một trong những câu đó là Do you like water? If you do, you like 70% of me. Và cái câu này dịch ra có nghĩa là bạn có thích nước không? Nếu mà bạn thích nước thì bạn thích tới 70% của mình rồi đấy. Và đây cũng là cái câu thả thính mà mình sử dụng trong cuối cái buổi hẹn đầu tiên này. Bởi vì là do mình đã có cái ấn tượng rất là tốt về Alex thì mình muốn test thử xem coi anh ta có thích mình hay không. Sau khi trả lời là có và được nghe mình giải thích về phía sau thì anh ta đã cười rất là to. Và đến cuối buổi hẹn thì ra bãi đậu xe anh ta đã hỏi mình một câu mà mình vẫn còn nhớ tới bây giờ là Can I kiss you? Và lúc đó thì mình say yes. Và như thế là câu chuyện của tụi mình bắt đầu. That was an act. Yeah. Ok, thì sau khi về nhà mình bắt đầu tắm và chuẩn bị đi ăn đồ Nhật. Cho các bạn coi cái này hay lắm nè. 1, 2, 3. Úi dùi ôi, 24 tuổi mà mặc đồ như con nít thế này đã vậy còn biết cái chú nữa.
Thì đây là ba con chó của mình, con màu đen tên là Pepper và nó được 9 tuổi. Con này thì nó tên là King và nó được 6 tuổi. Con này thì tụi mình mới nhận nuôi, nó tên là Peanut và nó được 4 tuổi. Thì đây là cảnh mà khi tụi mình ra ngoài cái chỗ nhà để xe đó. Và ba con chó lúc nào nó cũng nhìn tụi mình như thế này, với cái tay nó dựng lên rất là dễ thương, giống như kiểu là cho đi với, nhưng một cái xe nhỏ quá không thể cho ba con đi được. Ok, quay lén tập 2. Ok, tụi mình đến rồi đây. Thì cái nhà hàng Nhật này nó nằm ở trong khu người Việt và nó bán đồ ăn cũng rất là ngon. Nhưng mà trước khi mà mua đồ Nhật thì tụi mình có ghé qua một shop cà phê nó tên là Chó Đen. Và cái shop cà phê này thì nó bán cà phê rất là ngon. Nhưng mà Alex lại không order cà phê mà lại order trà. Thì mình đang ngồi ở ngoài cái chỗ tiệm Nhật đây, tụi mình ăn ở ngoài. Và Alex đang order đồ ăn bên trong. Sát bên là cái tiệm Chó Đen Black Dog luôn. Hôm nay mình gọi món bánh xèo Nhật và món thịt ba chỉ nướng. Còn Alex thì lại ăn món mì ramen. Ok, để mình zoom gần lại cho các bạn coi nha. Ok, nhìn quá là ngon luôn. Và cái đồ uống mình gọi cũng đã tới. Thì ở trên nó là trà xanh, còn ở dưới của nó là sữa. Công nhận cái bánh này quá là ngon nên mình đã ăn nó trong vòng 5 phút. Nhưng mà cái phần thịt ba chỉ chưa có nướng tới nên nó hơi dai cái phần mỡ, nên mình bỏ cái phần mỡ. Bây giờ thì mình sẽ uống thử cái phần nước của mình và nó quá là ngon. Nếu các bạn muốn biết thì đây là góc học tập của mình và lúc nào thì hai con chó nó cũng đi theo mình hết. Hey Pepper và Hey Peanut. Thì mình có một nhiệm vụ là khi nào chó của mình nó uống hết nước thì mình phải bỏ nước thêm vào cho nó. Sau đó thì mình phải cho con King nó ăn lần thứ 2 trong ngày và cho nó ăn 2 cái đùi gà. Và ở đây là nó ăn đùi gà sống nha các bạn. Thì đầu tiên mình thấy nó cũng rất là lạ là tại sao chó lại ăn đồ sống. Mình có hỏi Alex thì đây là giống chó tên là Borzoi. Thì cái giống chó này nó xuất phát là ở bên Nga và nó cần ăn đồ sống để nó khỏi bị suy dinh dưỡng đó các bạn. Mình cũng tập được cho nó một cái tính rất là hay khi mà mỗi lần ăn thì nó phải ngồi xuống và các bạn thấy nó xém té. Đùi gà bên này giá của nó là 1 kg chỉ có 40.000 thôi nên mình cho nó ăn thường xuyên được luôn. Thì đó là giá của đùi gà cho những bạn nào tò mò. Sau khi cho nó ăn xong thì hôm nay mình có bài tập của môn Business Computer Information System, gọi tắt là BCIS. Thì cái môn này là môn bắt buộc của chuyên ngành của mình, phải cần có nó để mà tốt nghiệp được. Nói chung thì nó cũng giống như môn thực hành tin học ở bên Việt Nam vậy. Nhưng mà cái khác ở đây là tất cả mọi thứ bạn đều phải làm bằng tiếng Anh. Hello. Sau khi ngồi 1 tiếng thì mình cũng đã hoàn thành xong 3 cái bài tập và mình được 2 con A và 1 con B. Nói chung là cũng ổn bởi vì mình không cần phải là toàn A của cái môn này. Đây là một trong những cái trò mà Alex thích làm nhất. She gonna fart on your face, babe. Don't ruin my happiness. Sure. Các bạn còn nhớ cái nước này không? Mình mới uống được có 1/3 thôi nhưng mà bây giờ mình đã bắt đầu đau bụng rồi và có khả năng bị Tào tháo rượt bởi vì mình không uống được sữa. Ôi giời ơi. No. Thì mình cho các bạn coi cái này hay lắm nè. Cái này nó có tên Việt Nam là chỉ nha khoa và nó thay thế tăm xỉa răng ở bên Việt Nam mình đó. Mình khuyên các bạn nên dùng cái này bởi vì nếu mà dùng thì nó sẽ không làm cho cái răng mình nó bị lệch nên nó rất là hay nha. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu đánh răng bằng cái bàn chải tự động này chỉ với 5 đô thôi. Hello. Quay qua quay lại mà mới đây đã 1 giờ sáng rồi. Ôi giời ơi. Ok, chào các bạn, thì mình cũng đã edit xong cái video này rồi và đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Và nếu thấy thích cái video này và muốn mình ra thêm nhiều cái video nữa trong tương lai, ok, bye bye.